Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay với các tin tức quốc tế cập nhật sau. Xung đột ở Đông Âu gần đây chứng kiến bước ngoặt mới khi Mỹ và Đức quyết định đưa xe tăng chiến đấu chủ lực của mình đến chiến trường Ukraine. Động thái khiến nguy cơ Nga-NATO đối đầu trực tiếp ngày càng gia tăng. Giữa bối cảnh đó, Washington nêu dự đoán về khả năng Nga sẽ tấn công khối quân sự do Mỹ dẫn đầu. Ở một diễn biến liên quan, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump cảnh báo việc phương Tây gửi xe tăng chiến đấu cho Ukraine sẽ dẫn đến cuộc chiến hạt nhân. Trong khi đó, Nga tố Mỹ và NATO đang kéo toàn bộ châu Âu vào cuộc chiến toàn diện. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Một tên lửa Nga bắn trúng tàu của Thổ Nhĩ Kỳ đang neo đậu ở Kherson. Sếp Wagner mời cựu chỉ huy quân sự người Nga tham gia chiến trường Ukraine. Mỹ trừng phạt nhóm lính đánh thuê Wagner của Nga. Ukraine dọa tẩy chay Olympic nếu có vận động viên Nga và Belarus. Tại Trung Đông, căng thẳng giữa Israel và Palestine một lần nữa leo thang. Mới đây, Palestine đã nã 2 quả tên lửa về phía Israel, đáp trả vụ đột kích trước đó của quân đội Israel nhằm vào một khu định cư ở bờ Tây. Cùng lúc đó, Mỹ và Ả Rập Xê Út kịch liệt lên án vụ đột kích của Israel nhằm vào lãnh thổ Palestine. Các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Số người chết vì rét ở Afghanistan tăng lên trên 160 người. Thủ đô Thái Lan kêu gọi người dân làm việc tại nhà vì ô nhiễm không khí. Thủ đô Litva kỷ niệm 700 năm thành lập trong lễ hội ánh sáng viên mãn. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy đến Mexico tìm hiểu loài kỳ nhông kỳ lạ có thể tự tái tạo phần cơ thể bị tổn thương. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 27 tháng 1. Như thường lệ, chương trình mở đầu với những tin tức về xung đột tại Đông Âu. Thưa quý vị, khả năng Nga và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ bị cuốn vào một cuộc đối đầu trực tiếp đang ngày càng gia tăng sau khi các nước phương Tây ồ ạt thông báo gửi xe tăng chiến đấu cho Ukraine. Mới đây, Mỹ đã nêu dự đoán về khả năng Nga tấn công khối quân sự do nước này dẫn đầu. Phát biểu trong cuộc họp báo thường kỳ hôm 26 tháng 1, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nhận định hiện hoàn toàn không có dấu hiệu nào cho thấy Nga đang lên kế hoạch thực hiện điều này. Vị quan chức đồng thời nhấn mạnh, Tổng thống Mỹ Joe Biden rất coi trọng điều khoản số 5 của NATO, quyết định rằng một cuộc tấn công quân sự nhằm vào bất kỳ quốc gia thành viên nào của NATO sẽ được coi là động thái chống lại toàn bộ khối. Theo ông Kirby, Washington sẽ triển khai thêm 20.000 quân ở châu Âu, nâng tổng số binh lính Mỹ hiện diện trên khắp lục địa già lên 100.000. Chúng tôi tin rằng chúng tôi có đủ năng lực và nguồn lực để đáp ứng các cam kết về điều 5 với các đồng minh NATO. Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ nêu rõ, Moscow từ lâu đã liên tục cảnh báo về sự hiện diện của Mỹ ở sườn phía đông của NATO. Cuối tháng 10, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov nói rằng quân đội Mỹ càng ở tiến sát biên giới Nga bao nhiêu, Nga càng bị đe dọa bấy nhiêu. Cũng trong ngày 26 tháng 1, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chỉ trích việc Mỹ và Đức cung cấp xe tăng chiến đấu chủ lực cho Ukraine. Ông Trump cho rằng hành động này sẽ dẫn đến một cuộc chiến hạt nhân. Bên cạnh đó, ông Trump cũng khẳng định kết thúc cuộc chiến ở Ukraine rất dễ dàng nhưng không nói rõ làm cách nào để đạt được điều đó. Trên mạng xã hội Truth Social, ông Trump viết, ban đầu là xe tăng, sau đó sẽ là vũ khí hạt nhân. Làm ơn chấm dứt cuộc chiến này, điều đó không khó thực hiện. Trong năm 2022, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã từng cảnh báo sẽ sử dụng đến vũ khí hạt nhân nếu lãnh thổ đất nước bị đe dọa. Các nước phương Tây cho rằng ông Putin chỉ đang muốn đe dọa khi Ukraine nhận được nhiều viện trợ vũ khí. Theo Business Insider, ông Trump vốn đã có thái độ thân thiện với Tổng thống Putin và đã chỉ trích các khoản viện trợ khổng lồ mà Washington gửi đến Ukraine trong gần một năm qua. Dù khẳng định kết thúc cuộc chiến ở Ukraine là điều dễ thực hiện, nhưng ông Trump lại không đưa ra cách làm cụ thể. Trong khi nhiều chuyên gia và chính trị gia cho rằng rất khó để chấm dứt xung đột giữa Moscow và Kiev. Trong tuần này, cựu đại sứ Pháp tại Liên Hợp Quốc, ông Gerard Arrou nói với Insider rằng người Nga luôn muốn ông Trump tái đắc cử để cắt giảm sự ủng hộ của nước Mỹ dành cho chính quyền Kiev. Trong khi đó, phát biểu trước Hội đồng Thường trực của Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE diễn ra cùng ngày, đặc phái viên Nga ông Maxim Buzakevich đã cảnh báo rằng chính sách bành trướng chủ nghĩa thực dân kiểu mới của Mỹ đã khiến châu Âu và cả thế giới đối mặt với một cuộc xung đột tàn khốc.
Ông cũng nói rằng việc khiến xung đột ngày càng leo thang ở Ukraine sẽ làm bùng phát cuộc chiến toàn cầu mà không bên nào giành chiến thắng. Tại cuộc họp, ông Buzhakiewicz nói rằng các nhà lãnh đạo của Mỹ và các quốc gia đồng minh NATO đã tiến gần hơn tới làn ranh đỏ. Ông đề cập đến kế hoạch của Mỹ và các quốc gia phương Tây trong việc gửi hàng chục xe tăng chiến đấu hiện đại tới Kiev. Ông Buzhakiewicz cũng cáo buộc Washington và các đồng minh đang cố tình khiến xung đột leo thang ở Ukraine và kích động Kiev thực hiện các hành động quân sự chống lại người dân Nga. Ông nói đây là con đường trực tiếp dẫn đến cuộc xung đột toàn diện ở châu Âu và tất cả những người sống trên lục địa này chắc chắn đều sẽ thua cuộc. Ông cũng nói rằng Mỹ và Vương quốc Anh cũng sẽ khó có thể ngồi ngoài cuộc. Nhà ngoại giao này cũng cáo buộc tập thể phương Tây đang biến Ukraine thành công cụ để thực hiện các kế hoạch địa chính trị của mình, đồng thời nói thêm rằng xung đột đang diễn ra giữa Moscow và Kiev là kết quả của cuộc đảo chính diễn ra vào năm 2014 do phương Tây hậu thuẫn. Ông Buzhakiewicz cũng khẳng định Mỹ và tham vọng thống trị toàn cầu của nước này đã gây ra cuộc khủng hoảng an ninh châu Âu hiện nay. Trong khi đó, khác với các quốc gia đồng minh, Croatia, một thành viên Liên minh châu Âu EU, đã từ chối cung cấp xe tăng cho Ukraine vì cho rằng điều này chỉ khiến xung đột thêm kéo dài. Kênh truyền hình N1 địa phương dẫn lời Tổng thống Croatia Zoran Milanovic cho biết đất nước của ông không có ý định tham gia vào các hành động thù địch chống lại Nga. Ông nói những chiếc xe tăng được phương Tây gửi tới Ukraine có thể sẽ bị phá hủy. Những người muốn làm hài lòng ai đó ở Bruxelles cứ việc hỗ trợ cho Kiev, còn tôi thì không. Theo nhà lãnh đạo, nếu không có sự đồng thuận từ Mỹ và Nga, chiến sự ở Ukraine sẽ không bao giờ chấm dứt. Ông Milanovic nhận định chỉ có đối thoại mới là giải pháp cho tình hình hiện nay và ông hy vọng sẽ có một số cuộc đối thoại giữa các bên liên quan. Bình luận được Tổng thống Croatia đưa ra trong bối cảnh Đức thông báo sẽ chuyển giao cho Kiev 2 phi đội xe tăng Leopard 2 gồm 14 chiếc, chậm nhất là vào cuối tháng 3. Trong khi đó, Washington cũng tuyên bố gửi 31 xe tăng Abrams đến Ukraine. Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định động thái này không nhằm mục đích chống lại Nga mà hỗ trợ người Ukraine trong công cuộc đấu tranh giành tự do. Tuy nhiên, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho biết Moscow coi việc cam kết viện trợ xe tăng cho Ukraine là bằng chứng phương Tây đang ngày càng can dự trực tiếp vào xung đột. Liên quan đến tình hình tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia, nơi nhiều bên suốt thời gian qua đã lo ngại rằng sẽ chứng kiến một thảm họa hạt nhân quy mô lớn. Mới đây, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA đã báo cáo rằng các vụ nổ thường xuyên xảy ra ở gần nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia và kêu gọi quân đội Nga và Ukraine thiết lập vùng an toàn xung quanh nhà máy. Tổng giám đốc IAEA, ông Rafael Grossi tuyên bố quân đội Moscow không hề giữ an toàn cho nhà máy hạt nhân Zaporizhia. Sau đó, một quan chức Nga đã bác bỏ cáo buộc này. Nga đã nắm giữ quyền kiểm soát nhà máy Zaporizhia vào tháng 3 năm ngoái, nhưng vận hành nhà máy vẫn là do nhân viên người Ukraine thực hiện. Trong thông báo gần nhất, ông Grossi cho biết chỉ trong một ngày đã có 8 vụ nổ lớn xảy ra, làm rung chuyển các cửa sổ văn phòng trong khuôn viên nhà máy điện hạt nhân. Tất cả vụ nổ đều được nghe thấy rõ ràng. Tuy nhiên, đại diện công ty năng lượng Rosatom của Nga, ông Rinat Racha đã nói với TASS rằng đây là một sự khiêu khích. Trước khi ông Grossi phát biểu, ông ấy nên kiểm chứng lại sự việc, chứ không phải dựa trên những đồn đoán. Theo ông Kacha, IAEA muốn thể hiện họ đang làm việc hiệu quả ở Zaporizhia, nhưng mặt khác lại đưa ra thông tin cáo buộc Nga không giữ an toàn cho nhà máy hạt nhân lớn nhất châu Âu. Dẫn một số nguồn tin thân cận Reuters cho biết, trong cuộc tấn công nhằm vào thành phố Kherson, miền nam Ukraine hồi đầu tuần, một tên lửa của Nga đã bắn trúng một tàu Thổ Nhĩ Kỳ. Tên lửa đã trúng vào kho chứa các thùng nhiên liệu do thủy thủ đoàn không có mặt trên tàu lúc xảy ra sự việc, nên đám cháy đã lan dữ dội. Con tàu Tula của Thổ Nhĩ Kỳ là một trong những tàu bị mắc kẹt tại cảng Kherson ở Ukraine kể từ tháng 2 năm ngoái, khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt. Theo nguồn tin từ Reuters, tổng cộng có 12 tàu Thổ Nhĩ Kỳ bị mắc kẹt ở Ukraine, kể cả sau khi sáng kiến Ngũ Cốc được hình thành. Một nguồn tin nói với Reuters rằng có đợt tấn công lớn vào Kherson trong đêm, may mắn là không có thương vong. Theo nguồn tin từ đài RT, người đứng đầu tập đoàn quân sự Wagner, ông Yevgeny Prigozhin, vừa qua đã kêu gọi cựu chỉ huy quân sự người Nga Igor Chenkov tham gia vào tổ chức này và đến chiến đấu ở tiền tuyến tại Ukraine. Đầu tuần này, ông Chenkov đã ca ngợi nhóm lính đánh thuê Wagner là đội quân có sức mạnh, nhưng cho rằng chiến lược chỉ huy không đúng. Ông Chenkov khẳng định Prigozhin là một nhà lãnh đạo không có thực quyền.
Sau đó, ông chủ của tập đoàn Wagner đã phản hồi lại rằng tôi mời ông Chenkov đến chiến trường Ukraine để ông ấy trải nghiệm những gì đang diễn ra ở đó. Chúng tôi đề nghị ông Chenkov đến lãnh thổ Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng để chỉ huy quân Wagner. Ông Prigozhin nhấn mạnh rằng vị cựu chỉ huy quân sự nên cải thiện bản thân mình trước khi phát ngôn và đây là thời điểm thích hợp để chuyển từ lời nói sang hành động. Trong khi đó, các nhà chức trách Ukraine đã định tội ông Chenkov vì những sự kiện đã diễn ra ở Donbass năm 2014. Ukraine đồng ý trao thưởng 100.000 đô la Mỹ cho bất kỳ ai bắt giữ được nhân vật này. Ông Igor Chenkov từng là quan chức làm việc tại Tổng cục An ninh Liên bang Nga. Ông là một trong những nhân vật chính đứng đằng sau cuộc nổi dậy thân Nga ở Ukraine năm 2014 khi chỉ huy một nhóm vũ trang ở vùng Donbass. Hiện nay, ông Chenkov là một nhà phân tích và blogger về quân sự. Vào tháng 11 năm 2022, Tòa án Hà Lan đã kết tội ông Chenkov và buộc ông phải chịu trách nhiệm cho sự kiện máy bay dân dụng MH17 bị bắn rơi khi bay ngang qua vùng chiến sự ở Ukraine năm 2014. Trong khi đó, hôm 26 tháng 1, Mỹ đã chính thức chỉ định tập đoàn Wagner là tổ chức tội phạm quốc tế, đồng thời áp thêm các biện pháp trừng phạt lên công ty an ninh tư nhân này của Nga với cáo buộc giúp đỡ quân đội chính quyền Moscow trong cuộc xung đột ở Ukraine. Thông báo của Bộ Tài chính Mỹ nêu rõ các tay súng Wagner đã có nhiều hành vi phạm tội nghiêm trọng ở Cộng hòa Trung Phi và Mali. Theo đó, các biện pháp trừng phạt nhằm vào nhóm này bao gồm đóng băng mọi tài sản của tập đoàn Wagner ở Mỹ, cũng như cấm người Mỹ thực hiện bất kỳ giao dịch nào với công ty này. Hiện Nga và tập đoàn Wagner chưa có bình luận về động thái trên của Washington. Công ty an ninh tư nhân Wagner được thành lập vào năm 2014. Các tay súng của họ từng hoạt động tại châu Phi, Trung Đông và Mỹ Latin. Theo Washington, hiện có khoảng 50.000 lính đánh thuê Wagner đang chiến đấu ở Ukraine. 80% trong số này từng là tù nhân. Các thông tin đáng chú ý khác về xung đột ở Đông Âu. Mới đây, Ngoại trưởng Pháp bà Catherine Colonna đã trực tiếp đến thành phố cảng Odessa của Ukraine. Đây là thành phố chiến lược tại khu vực Biển Đen. Chuyến thăm của bà Colonna đã nhằm thúc đẩy mối quan hệ giữa Paris và Kiev, cũng như khẳng định sự hỗ trợ của Pháp dành cho Ukraine trong thời gian tới. Bà Colonna đến Odessa hôm 26 tháng 1, ngay sau khi thành phố này hứng chịu một đợt tấn công tên lửa mới từ quân đội Nga, khiến cơ sở vật chất bị hư hại và thiếu điện trầm trọng. Ngoại trưởng Pháp đã đến thăm những khu vực bị phá hủy. Theo Reuters, chuyến công du của bà Colonna đã gửi thông điệp mạnh mẽ chống lại Moscow trong bối cảnh phương Tây lo ngại các cuộc tấn công mới của Nga và Odessa sẽ làm gián đoạn hoạt động vận chuyển ngũ cốc ở Biển Đen. Ngoại trưởng Colonna đã gặp người đồng cấp Ukraine Dmytro Kuleba để thảo luận về gói viện trợ nhân đạo và vũ khí tiếp theo. Cuộc họp đã xoay quanh việc khi nào Pháp sẵn sàng gửi xe tăng chiến đấu Leclerc cho quân đội Kiev, trong khi hai đồng minh Mỹ và Đức đã đồng ý cung cấp xe tăng. Pháp đã đồng ý chuyển giao phương tiện chiến đấu AMX-10 RCS cho Kiev, nhưng không đề cập đến xe tăng Leclerc. Phía Paris lập luận rằng Đức có đến 2.000 xe tăng Leopard 2, trong khi Pháp chỉ có 200 chiếc Leclerc và hiện tại đã ngừng sản xuất thêm. Trong thông cáo mới nhất, bà Colonna cho biết, ngay từ đầu năm 2023, chúng tôi đã gửi xe tăng AMX-10. Tôi tin rằng những gì đã trao đổi với Ngoại trưởng Ukraine đã đem lại hiệu quả trong tương lai. Các nguồn tin từ Pháp cho hay, xe tăng Leclerc là vũ khí hạng nặng và khó vận hành. Hiện chính quyền Paris đang xem xét yêu cầu gửi vũ khí này cho Ukraine. Cũng trong ngày 26 tháng 1, Ukraine tiếp tục đưa ra phản ứng liên quan đến kỳ Thế vận hội sắp tới ở Paris, Pháp. Cụ thể, Bộ trưởng Thể thao Ukraine Vadim Guzay cho biết Kiev có thể tẩy chay sự kiện này nếu các vận động viên Nga và Belarus được phép tham gia. Ủy ban Olympic Quốc tế IOC trước đó nói rằng họ đang tìm cách để đảm bảo quyền lợi cho tất cả các vận động viên bất chấp lập trường chính trị của chính phủ nước họ, bao gồm những cá nhân đến từ Nga. Tuy nhiên, Bộ trưởng Guzay nhấn mạnh đây là điều không thể chấp nhận được. Quan điểm của chúng tôi không thay đổi, chừng nào xung đột ở Ukraine còn tiếp diễn, các vận động viên Nga và Ukraine không nên được phép xuất hiện ở đấu trường quốc tế. Vị quan chức viết trong một bài đăng trên mạng xã hội, đồng thời nêu rõ, nếu không được lắng nghe, chúng tôi không loại trừ khả năng tẩy chay và từ chối tham gia Olympic. Sau khi xung đột ở Ukraine bùng phát, Nga và đồng minh thân cận Belarus đã bị loại khỏi hầu hết các môn thể thao Olympic. Thế nhưng, ngay sau khi IOC bật đèn xanh, Hội đồng Olympic châu Á-Oceania trong tuần này đã gửi lời mời Nga và Belarus cử đại diện tham gia Đại hội Thể thao châu Á năm nay, một động thái giúp các vận động viên hai nước này có cơ hội tranh tài ở Olympic Paris 2024.
Quyết định của IOC cũng vấp phải sự phản đối từ Anh và Đan Mạch, trong khi thị trưởng thủ đô Paris, chủ nhà Olympic 2024, bà Anne Hidalgo hoan nghênh việc để vận động viên Nga tham dự sự kiện với tư cách trung lập. Tiếp nối chương trình là những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Trước tiên là tại khu vực Trung Đông. Mới đây, quân đội Israel thông báo rằng phía Palestine đã bắn 2 tên lửa bằng hệ thống phòng vệ từ dải Gaza vào miền nam Israel. Rạng sáng ngày 27 tháng 1, 2 tên lửa đã nổ tung tại các cộng đồng người Israel sống gần biên giới với dải Gaza, khiến người dân nơi đây phải chuẩn bị tìm nơi trú ẩn. Hiện tại chính quyền địa phương vẫn chưa ghi nhận trường hợp thương vong nào. Theo Reuters, tên lửa là do nhóm quân Hồi giáo Hamas thực hiện. Vụ bắn tên lửa xảy ra sau khi Israel đột kích vào khu vực bờ Tây còn đang tranh chấp với Palestine vào ngày 26 tháng 1, khiến nhiều người thiệt mạng. Trong cuộc đột kích, các đặc công Israel đã bắn hạ 7 tay súng và 2 dân thường tại thị trấn Jenin. Hành động này của Israel đã làm leo thang căng thẳng ở khu vực. Hai nhóm quân Hồi giáo Hamas và Jihad đã tuyên bố sẽ đáp trả lại vụ đột kích ở Jenin, nhưng họ vẫn chưa phản hồi về cáo buộc bắn tên lửa của Israel. Một thông tin khác liên quan đến căng thẳng giữa Israel và Palestine. Mới đây, một số quốc gia đã lên tiếng bày tỏ quan ngại về việc các đặc công Israel tấn công vào thị trấn Jenin của Palestine, khiến 7 người thiệt mạng và 2 người khác bị thương. Trong số này có Mỹ và Ả Rập Xê Út. Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út cho rằng hành động của Israel là vi phạm luật pháp quốc tế nghiêm trọng và kêu gọi cộng đồng quốc tế có trách nhiệm can thiệp để chấm dứt những xung đột đang xảy ra tại biên giới Israel và Palestine. Hai quốc gia khác ở Trung Đông là Kuwait và Oman cũng đồng loạt lên án hành động của Israel. Phía quân đội Israel cho biết các đặc công của nước này đi vào thị trấn Jenin để trấn áp lực lượng Hồi giáo Jihad, vì nhóm này đang có kế hoạch thực hiện các cuộc tấn công lớn vào lãnh thổ Israel. Các điều phối viên của Liên Hợp Quốc và Ả Rập Xê Út cho biết họ đã làm việc với Israel và Palestine để làm giảm căng thẳng ở thị trấn Jenin. Đặc biệt, Mỹ cũng bày tỏ quan ngại về tình hình an ninh tại các khu vực đang tranh chấp giữa hai quốc gia Trung Đông này. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken sắp có chuyến thăm đến Trung Đông vào ngày 29 tháng 1. Ông Blinken sẽ đến thăm Ai Cập, Israel và cả vùng bờ Tây. Chuyến đi của nhà ngoại giao hàng đầu nước Mỹ được công bố chỉ vài tiếng sau khi lực lượng Israel nổ súng. Trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ bà Barbara Leaf nói rằng thật đáng tiếc khi những người dân thường bị thiệt mạng trong vụ việc. Tình hình an ninh ở bờ Tây đang rất bất ổn. Trong khi đó, thời tiết lạnh giá khắc nghiệt của mùa đông đang tiếp tục nhấn chìm Afghanistan, gây nhiều hậu quả nghiêm trọng, đặc biệt là đối với tính mạng của người dân nơi đây. Theo thông báo mới nhất của giới chức Afghanistan, họ ghi nhận hơn 160 người đã chết trong đợt lạnh kỷ lục này. Reuters dẫn lời ông Safir Rahimi, phát ngôn viên của Bộ trưởng Bộ Quản lý Thiên tai Afghanistan cho biết, kể từ ngày 10 tháng 1 đến nay đã có 162 người thiệt mạng do giá rét. Con số này cao hơn nhiều so với lần cập nhật hồi tuần trước của giới chức Afghanistan là 84 người. Afghanistan hiện trải qua mùa đông lạnh nhất trong 15 năm, với nhiệt độ có nơi xuống thấp tới âm 34 độ C. Theo Reuters, điều kiện thời tiết khắc nghiệt tấn công quốc gia Tây Nam Á giữa lúc nước này đang chìm sâu trong khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng. Nhiều người dân Afghanistan đã không có đủ khả năng mua nhiên liệu để sưởi ấm. Trong bài phát biểu gần đây, ông Martin Griffiths, Phó Tổng thư ký phụ trách các vấn đề nhân đạo và cũng là điều phối viên cứu trợ khẩn cấp Liên Hợp Quốc cảnh báo thời tiết khắc nghiệt đang làm trầm trọng hơn cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Afghanistan với khoảng 6 triệu người đối mặt với nạn đói. Tháng trước, nhiều nhóm nhân đạo đã đình chỉ hoạt động một phần sau khi Taliban, lực lượng đang kiểm soát Afghanistan, cấm phụ nữ làm việc cho các tổ chức phi chính phủ, khiến những nhóm này không thể vận hành nhiều chương trình viện trợ. Hiện Liên Hợp Quốc đang tiến hành thảo luận với Taliban để gỡ bỏ các hạn chế nhằm đảm bảo hoạt động cho các tổ chức nhân đạo ở Afghanistan. Không giống như Afghanistan, người dân Oman lại đang vô cùng thích thú với đợt tuyết hiếm hoi rơi trên núi Jabal, ngọn núi cao nhất nước này. Thông tin được Reuters đăng tải. Jabal Shams thuộc dãy Hajar ở phía đông bắc Oman. Đây cũng là một khu vực tham quan nổi tiếng nằm cách thủ đô Muqas 240 km. Video do Reuters đăng tải cho thấy nhiều người đã đổ về đây và vui đùa với nhau bằng các trò chơi như ném bóng tuyết hay đắp người tuyết. Theo cơ quan khí tượng Oman, nhiệt độ thấp nhất ở nước này trong ngày 26 tháng 1 là âm 2 độ C. Thông thường tuyết chỉ xuất hiện ở dãy Hajar trong 2 tháng đầu năm. Cảnh đẹp mùa tuyết rơi ở đây được ví như Thụy Sĩ ở Trung Đông. Tại khu vực Đông Nam Á, tờ The Guardian cho biết chính quyền thủ đô Bangkok của Thái Lan mới đây đã ra thông báo khuyến cáo người dân làm việc tại nhà và đeo khẩu trang giữa bối cảnh chất lượng không khí trong khu vực ngày càng tồi tệ.
Dẫn số liệu từ công ty chất lượng không khí IQ Air của Thụy Sĩ, Guardian cho biết nồng độ bụi mịn PM2.5 ở Bangkok trong sáng ngày 26 tháng 1 đạt 62,2 microgram trên mét khối, cao hơn nhiều so với mức cho phép theo hướng dẫn của WHO về chất lượng không khí là 5 microgram trên mét khối. Để giảm thiểu tình trạng ô nhiễm, giới chức Bangkok kêu gọi người dân nên chuyển qua sử dụng phương tiện giao thông công cộng thay vì dùng ô tô cá nhân để đi lại. Ngoài ra, chính quyền cũng đang tìm cách giảm thiểu các nguồn gây ô nhiễm như hoạt động đốt ngoài trời hay xây dựng, đồng thời phân phát khẩu trang cho những người dễ bị tổn thương. Thống đốc thủ đô Bangkok Chachasitipan cho biết dù tình trạng ô nhiễm không khí gia tăng nhưng chính quyền không yêu cầu các trường học đóng cửa. Vị quan chức này nói thêm nếu tình hình tiếp tục xấu đi, các hạn chế về giao thông có thể sẽ được triển khai. Từ tháng 12 đến tháng 4 hàng năm, chất lượng không khí ở Thái Lan, đặc biệt là ở khu vực phía Tây Bắc, luôn trong tình trạng báo động, gây nguy hiểm đến sức khỏe con người. Nguyên nhân chủ yếu là do đốt nương làm rẫy và cháy rừng. Trang People gần đây đưa tin công chúa Brunei Azima Nimatun Bongkiah đã kết hôn với em họ là hoàng tử Baha Ini Jeffrey trong lễ cưới kéo dài gần một tuần tại thủ đô Bandar Seri Begawan. Công chúa Azima, 38 tuổi, là con gái của quốc vương Hassanan Bolkiah, trong khi chồng của cô, hoàng tử Baha, là con của Jeffrey Bolkiah, em trai nhà vua. Theo People, đám cưới bắt đầu với các nghi lễ Hồi giáo truyền thống tại cung điện Istana Nurul Iman vào ngày 8 tháng 1. 7 buổi lễ khác được cử hành trong những ngày sau đó, bao gồm nghi lễ trao quà, phù hiệu hoàng gia và lễ chúc phúc ngày 11 tháng 1. Cuối cùng là tiệc cưới long trọng trong 3 ngày, đến ngày 15 tháng 1. Các thành viên hoàng gia và quan chức nước ngoài đã tham gia lễ cưới, trong đó hoàng tử Martin, em trai của công chúa Azima, đăng tải những bức ảnh về hôn lễ của chị gái lên Instagram, kèm lời bình luận, thật hạnh phúc cho chị gái thân yêu nhất của tôi và chồng. Quốc vương Hassanan, 76 tuổi, hiện là vị quốc vương tại vị lâu nhất thế giới sau khi nữ hoàng Elizabeth đệ nhị băng hà vào tháng 9 năm ngoái. Nhà vua có 12 người con, công chúa Azima là con gái thứ 5. Ở Anh, Thái tử William của Anh cùng vợ là Vương phi Catherine hôm 26 tháng 11 đã đến thăm Fuste Windsor, ngân hàng thực phẩm của thành phố Windsor thuộc hạt Berkshire, đông nam đất nước. Thông tin được Reuters đăng tải. Cặp đôi đã hỗ trợ các tình nguyện viên đóng gói thực phẩm cho các gia đình gặp khó khăn, giống như các quốc gia châu Âu khác. Nước Anh cũng đang vật lộn với cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt trong bối cảnh nền kinh tế đất nước gặp nhiều thách thức. Sarah Campbell, quản lý Fuste Windsor, cho biết đã có sự gia tăng đáng kể lượng người tiếp cận ngân hàng thực phẩm. Theo người này, năm ngoái Fuste Windsor đã cung cấp lương thực cho gần 7.300 người, tăng đáng kể so với một năm trước đó là hơn 6.000 người. Con số trên được dự báo sẽ tiếp tục tăng mạnh trong năm nay. Trong khi đó, thủ đô Vilnius của Litva vừa khoác lên mình bộ cánh lung linh huyền ảo trong lễ hội ánh sáng nhân dịp thành phố này kỷ niệm 700 năm thành lập. Lễ hội bắt đầu từ ngày 25 tháng 1 và kéo dài đến hết ngày 28 tháng 1 với các màn trình diễn ánh sáng của các nghệ nhân địa phương và nước ngoài. Trong đó, những tiết mục nổi bật và đặc sắc có thể kể đến là tiết mục Thông điệp của tự do, một chùm tia laser chiếu từ độ cao 10 km với hai màu sắc chủ đạo của quốc kỳ Ukraine là vàng và xanh dương, mang ý nghĩa thể hiện sự ủng hộ dành cho các binh sĩ Ukraine đang chiến đấu vì đất nước. Thị trưởng thủ đô Vilnius Remigius Simasiuk cho biết Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, người cũng có sinh nhật vào ngày 25 tháng 1, đã gửi lời chúc mừng đến thành phố. Lễ hội ánh sáng dự kiến sẽ thu hút hàng nghìn lượt khách từ người già đến trẻ nhỏ đến tham gia, bất chấp thời tiết lạnh giá của mùa đông. Ở Mỹ, hôm 26 tháng 1, vở kịch Bóng ma trong nhà hát nổi tiếng của sân khấu Broadway đã bước sang tuổi 35. Đây được xem là vở kịch được biểu diễn nhiều năm nhất trong lịch sử Broadway. Theo Broadway League, Bóng ma trong nhà hát được trình diễn lần đầu tiên vào ngày 26 tháng 1 năm 1988. Kể từ đó, vở diễn huyền thoại này đã thu hút được 675 triệu đô la Mỹ và trở thành buổi biểu diễn có doanh thu cao nhất của nhà hát Broadway. Tổng cộng đã có 8.000 buổi biểu diễn. Các khán giả của Broadway đã có những chia sẻ về cột mốc mới của vở kịch này. Đây là một câu chuyện tuyệt vời, vở kịch rất lãng mạn và chạm đến trái tim. Tôi không biết mình đã xem Bóng ma trong nhà hát bao nhiêu lần rồi. Vở kịch cho thấy nhiều khía cạnh của chúng ta, tình yêu, vẻ đẹp và hy vọng, tất cả đều có đủ. Đặc biệt, âm nhạc của Bóng ma trong nhà hát thực sự chạm đến tâm hồn chúng ta. Buổi diễn tiếp theo của vở kịch sẽ được thực hiện vào ngày 18 tháng 2.
Một cuộc triển lãm dành riêng cho kỳ nhông Axolotl vừa mở tại sở thú Chapultepec ở thủ đô Mexico City đã trở thành tâm điểm chú ý của các nhà khoa học cũng như công chúng, thông tin được Reuters đăng tải. Đến với triển lãm, du khách sẽ được tận mắt chứng kiến những con kỳ nhông Axolotl có khả năng tự chữa lành ấn tượng. Sự kiện này nhằm mục đích nâng cao nhận thức về loài động vật đặc trưng của Mexico, nhưng đang bị suy giảm nhanh chóng trong tự nhiên do các mối đe dọa đối với môi trường sống của chúng. Qua những cuộc nghiên cứu trong nhiều thập kỷ, các nhà khoa học đã vô cùng ngạc nhiên trước khả năng tự chữa lành của loài này. Ông Fernando Guan, trưởng bộ phận bảo tồn động vật hoang dã tại vườn thú cho biết. Kỳ nhông Axolotl là một trong ít loài động vật có thể tự tái tạo ra cơ, xương, mạch máu, dây thần kinh, thậm chí là tim hay não. Ngoài ra, chúng còn có điểm đặc biệt khác là có thể thở bằng phổi và mang, đồng thời sở hữu khả năng hấp thụ oxy qua da. Tuy nhiên, điều này lại khiến chúng dễ bị tổn thương nếu môi trường nước bị ô nhiễm. Kỳ nhông Axolotl có nguồn gốc từ khu dân cư Xochimilco, nổi tiếng nằm ở phía nam thủ đô Mexico City, nơi còn lưu giữ các tàn tính cuối cùng của mạng lưới giao thông đường thủy đồ sộ do người Aztec xây dựng. Theo truyền thuyết của người Aztec, kỳ nhông Axolotl là hóa thân của vị thần tuyệt vọng Xotl. Dù ẩn nấp dưới thân xác loài vật này, nhưng thần Xotl vẫn bị phát hiện và trở thành vật hiến tế. Loài vật cũng là một món chính trên bàn tiệc của các vị vua Aztec. Và những thông tin về loài kỳ nhông Axolotl kỳ lạ có nguồn gốc từ Mexico vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.